Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Quang Trung kể chuyện. Câu chuyện Sóng cũng bạc đầu là một câu chuyện nhân văn sâu sắc về tình cảm gia đình và sự hy sinh. Tóm tắt nhanh, Hạ, một người phụ nữ ở xóm Trài, sẽ lấy chồng. Điều này gây ra nhiều xôn xao và cảm xúc trong cộng đồng. Câu chuyện tập trung vào những suy nghĩ, cảm xúc và sự hy sinh của bà Thêm và ông Thêm, cha mẹ chồng của Hạ. Bà Thêm và ông Thêm đều mong muốn cho con dâu của họ được hạnh phúc và an vui, mặc dù họ phải đối mặt với sự cô đơn và mất mát. Hạnh phúc của con dâu là hạnh phúc của họ. Câu chuyện kết thúc với việc Hạ rời nhà, bắt đầu cuộc hành trình mới, nhưng trong lòng bà Thêm và ông Thêm, con dâu vẫn mãi là một phần quan trọng của gia đình. Câu chuyện đề cao tình yêu thương và sự hy sinh không điều kiện trong gia đình. Để biết thêm chi tiết, hãy cùng vào nghe câu chuyện đầy đủ và cảm nhận sâu sắc hơn về tình cảm con người. Hãy cùng đến với video để khám phá thêm về những cảm xúc và suy nghĩ đằng sau câu chuyện này và cùng nhau tôn vinh tình yêu thương trong gia đình. Hãy cùng xem video đầy đủ và chia sẻ cảm xúc của bạn sau khi xem. Sóng cũng bạc đầu, câu chuyện nhân văn sâu sắc. Tin Hạ đi lấy chồng làm xôn xao cả xóm Trài, cái xóm buồn hiu, lác đác mấy nóc nhà lợp tôn nằm khuất sau rặng dừa. Ngoài những đợt bão lớn, xóm Trài chẳng mấy khi có bóng trai làng, quanh năm những chuyến đánh bắt xa bờ mang họ đi biển biệt. Những người vợ ở nhà về đêm đã quen với cảnh vò võ, sáng lại ra chợ, chiều ở nhà vá lưới, chăm con. Họ thường nhẩm tính, cứ đến ngày chồng về bờ là ôm con ra biển ngóng. Chiều nay, trai xóm Trài tụ tập uống rượu, nhâm nhi mấy con tôm, con mực sau một tháng đánh bắt trở về. Những chuyến đi dài ngày khiến họ nhớ bờ, vừa xuống bến, họ đã vội về nhà, để lại mớ cá trên thuyền cho vợ cân đong, mua bán rồi mang ra chợ. Cái nắng mùa hè đến 5 giờ chiều vẫn hực lên như giang trên cát. Trên tấm bạt nhăn nhúm loang lổ vì rượu, vì thức ăn vương vãi, đám trai làng vừa rót rượu, vừa hò hét, huyên thuyên đủ thứ chuyện trên đời. Nghe đâu vợ thằng Đăng đi lấy chồng thiệt hả, một gã ngà ngà say mở đầu cái tin cả xóm đang xôn xao. Thiệt chứ giỡn chi, ông bà Thêm cho rước dâu đàng hoàng. Ai đời con dâu đang ở nhà chồng, kỳ. Thì đường nào thằng Đăng với ba mẹ con Hạ cũng chết rồi, ông bà Thêm coi Hạ như con gái, có gì đâu. Ông Thêm đang kỳ cạch đóng lại vết nứt ở mui tàu, chiếc tàu cá lâu 5 giờ đang phải nằm trên cát. Bà Thêm ngồi vá lưới gần đó, ông bà nghe hết cả, mặc kệ, bà vẫn thản nhiên như không, tiếng búa của ông vẫn chan chát nện vào mui tàu, át cả tiếng cười nói của đám trai. Tiếng sóng ì oạc vỗ vào bờ êm như ru, không nhớ bao nhiêu đêm, Hạ đến đây, biển đêm nay vắng, nàng ngồi vắt vẻo trên thành tàu, chiếc tàu đắm năm nào giờ đã trơ ra khung sắt hoen gì. Hạ đong đưa chân, ngửa mặt đếm những vì sao sa tít, mờ nhạt. Mảnh trăng gầy treo trên cao, xanh lét như người bị bệnh thương hàn nhìn nàng cười cợt. Nàng thích ngắm nó hơn một bóng trăng sáng rỡ của đêm rằm. Với nàng, trăng tròn như một người đàn bà viên mãn đã ngủ quên. Mảnh trăng gầy lại là nàng, người đàn bà luôn loay hoay, khắc khoải. Đang vả, nàng thầm thì như đang ngồi bên cạnh tháng sau em đi lấy chồng. Nàng lại ngước nhìn mảnh trăng gầy trên cao, lảm nhảm một mình. Điều gì, chỉ có nàng và Đăng mới hiểu. Mùi khói thuốc thoảng qua đâu đây, có cả tiếng ho khàn đục, nàng quay lại. Là cha, ông đang đốt thuốc, ánh sáng lập lòe trên chiếc tàu soi rõ gương mặt ông ngân guốc, trầm tư. Nàng co chân nhảy xuống, lại gần ông. Cha! Hết chỗ chơi sao ra chỗ này vậy con, giọng ông pha lẫn tiếng sóng. Nàng yên lặng nhìn ra xa, ngoài kia một chiếc ghe sáng đèn đang quăng lưới, có lẽ về trong đêm. Nàng vẩn vơ, ước gì? Bây giờ cha còn ở đây sao? Nàng quay sang hỏi cha. Lặng thinh, nàng nghe tiếng sóng vỗ vào bờ. Cha nhớ Đăng không? Giọng ông nghẹn lại phải chi hồi đó. Ông Thêm lại im lặng móc gói thuốc trong túi áo. Ánh trăng leo lét đủ soi cho nàng thấy bàn tay ông run run, chiếc điếu đã tắt ngúm từ lúc nào. Ông lại châm lửa, hút một hơi dài. Hạ dạo mắt nhìn cha, dưới ánh trăng bóng ông đứng như một bức tượng bằng đất nung, cô đơn. Mùi khói thuốc nồng nồng quen thuộc khiến nàng ấm lòng. Hạ tiến lại gần cha. Con cũng nhớ Đăng, nàng nghẹn ngào. Năm đó, cơn bão lịch sử đổ vào thành phố này. Một tuần neo đậu ngoài khơi,
ông được đưa vào bờ. Chiếc tàu và đang nằm lại dưới lòng biển. Khi người ta trục vớt được hạc tàu thì gia đình nàng cũng nhận được hạc đăng. Đêm đêm, khi con trai đã ngủ say, nàng thường đến đây. Có đêm nàng ngờ ngợ như có tiếng khóc ì ì phát ra từ hạc chiếc tàu này. Nàng lắc đầu xua đi những ý nghĩ đang lởn vởn, biển cả và những âm thanh bí ẩn. Cha, hay con không đi nữa? Hạ dạo mắt nhìn cha. Trong lòng nàng và mẹ, cha là chỗ dựa, là người chở che cho cả gia đình. Đêm nay nhìn ông cô đơn đến đáng thương, không còn là lão ngư, ăn sóng nói gió, lực lưỡng nhất làng chài. Không được, con cứ về bên đó. Đời người phụ nữ luôn phải có một người đàn ông để nương tựa, chở che. Cha mẹ không sống đời với con, còn thằng Bin, ở nhà đã có cha mẹ, thỉnh thoảng con về thăm nó. Cha, Hạ nắm tay ông nghẹn ngào, ông để yên bàn tay thô cứng trong tay con dâu, cảm nhận tình thương của đứa con mà hơn 5 năm nay, vợ chồng ông yêu thương như con gái. Sắp tới cha không đi ra ngoài nữa, con đi rồi, cả tháng trời cha ở ngoài đó, không có ai lo cho mẹ, cho thằng Bin, mai cha đi lưới, cố thêm mấy chuyến nữa, cha muốn đám cưới con phải tương tất. Nhà người ta vậy, nhà mình, ông vuốt tóc con dâu thủ thỉ. Hạ ngước nhìn cha, từ lâu nàng đã coi cha mẹ chồng là cha mẹ ruột. Lên 8 tuổi Hạ đã mồ côi cha mẹ, nàng lấy chồng, rồi đến lượt Đăng cũng ra đi. Ông thêm ra biển dài ngày, lần nào cũng không quên dặn bà. Đi ra chợ mua bán gì thì nhanh chóng, bán xỉ luôn cho người ta, để mình về sớm với con. Con ấy yếu đuối lắm, thương quá. Nàng nghe hết cả, có nhiều đêm ông bà thầm thì bàn tính chuyện tương lai cho nàng. Con gái có lứa có thì, để nó ở với mình cũng được, tiếng bà thêm thì thầm trong đêm. Thì bà tính coi có đám nào, còn mình đẹp gái, hiền lành, đám nào mà không thích rước nó về. Hạ nằm yên như ngủ, quay mặt vào vách, nàng nghe tiếng sóng biển dội vào, lúc êm đềm, lúc lại gào thét dữ dội. Nàng thiếp đi trong tiếng sóng, tiếng khàn khàn và mùi khói thuốc của cha. Ngoài bãi, bà thêm đang cố gắng vá lại chiếc lưới cũ. Bà giăng lưới lên cây sào, nắng ở đây, bà con chòm xóm ra chợ cá về, mỗi người một tiếng, thầm thì. Bà biết, họ buôn chuyện con dâu bà đi lấy chồng. Mặc kệ, bà bỏ hết ngoài tai, trong đầu bà đang nhẩm tính, họ nhà trai qua rước dâu bà phải làm bao nhiêu mâm, thêm nhà gái nữa, vị chi là. Còn chiếc nhẫn vàng có hột ngọc bà cắt cùng dành dụm từ lâu, ngày cưới bà sẽ đeo cho con dâu, chắc nó thích lắm. Bà nhìn ông thêm, dưới ánh nắng chang chang, mồ hôi chảy ròng xuống lưng. Ông đang cố quét nốt lớp dầu rái cho chiếc thuyền thúng. Bà dừng tay vá, ngắm ông mê đắm, mới ngày nào ông còn là một chàng trai lực lưỡng nhất xóm chài. Bà cũng là cô gái xinh nhất nơi đây, hai người được định duyên vợ chồng. Hơn 50 năm chung sống bà luôn làm khổ ông vì căn bệnh bẩm sinh khiến bà ốm đau suốt. Vậy mà chưa một lần ông than thở, đi biển về ông lao vào chăm sóc bà như chăm sóc con. Quần quật bao nhiêu năm, hai vợ chồng vẫn nghèo. Sau 3 năm chữa trị, bà mới sinh được một mụn con trai là thằng Đăng. Theo nghề cha, giờ đã bỏ ông bà, bỏ vợ con ra đi. Ngày đó, có ai tưởng tượng được một người đàn ông mạnh mẽ, lực lưỡng như ông lại gục ngã trong tay bà. Mình xong chưa? Đổ tôi miếng nước, ông thêm hỏi, cắt dòng suy nghĩ của bà. Bà thêm vào nhà, trở ra với ly nước vối. Ông uống đi, đám con Hạ tôi tính cũng êm êm, rồi bà thêm âu yếm lau mồ hôi trên lưng chồng bằng chiếc khăn cũ sơn. Nghĩ đến cây con, cứ lo sợ ba mẹ buồn ông nghẹn ngào, còn nhiều việc, bà hãy lo đám cho con, nhà bên đó người ta khá giả, mình cũng phải chuẩn bị tương tất. Phải chi, nước mắt bà thêm trào ra. Thôi bà, đừng để con nó thấy. Ông thêm đặt lon dầu xuống, vỗ nhẹ nhàng vào lưng vợ. Bàn tay gân guốc của ông vụng về vỗ vào lưng bà, nó giờ như con gái mình rồi, mất đi đâu. Nói vậy mà ông cũng nghẹn ngào, quay mặt nhìn ra biển. Ông thêm nay đã ngoài 70, đi đứng, ăn nói hùng hục như con sóng dữ. Trái xóm chài hay tin Hạ đi lấy chồng, buột miệng hỏi, ông, hừ, một tiếng rồi im lặng không nói thêm câu nào. Ba, mẹ, Hạ đứng sau lưng từ lúc nào? Ông thêm quay lại, bà len lén quệt giọt nước mắt còn ứa ra trên gương mặt, lấy giọng tươi tỉnh mắng yêu. Vào nhà đi con,
ra đây chi cho nắng nôi. Ba mẹ vào ăn cơm đi, trưa rồi, để đó chiều con quét cho Hạ đến bên ông Thêm, đậy nắp lon dầu, kéo ông đứng lên. Ông bà Thêm âu yếm nhìn con dâu đi trước, ông bà nhìn nhau, bà âu yếm thầm thì đủ để ông nghe. Cha cái con, cứ quấn ba mẹ rồi mới đi lấy chồng. Sáng sớm, nhà ông bà Thêm đã tấp nập, ông Thêm diện bộ vest xanh, cơ thể của một lão ngư gân guốc, lực lưỡng như bị bó cứng đơ trong bộ vest. Ông lóng ngóng hết đứng lên lại ngồi xuống, bà Thêm trong chiếc áo dài vàng, trông bà đen nhẻm, gầy gò. Cả xóm trải hôm nay không ra biển, họ kéo hết đến nhà ông bà Thêm, mỗi người phụ giúp một tay. Hạ thoa một chút son, tóc buông xõa, trong chiếc áo dài hồng nhạt, nàng trông dịu dàng, gương mặt vẫn còn phảng phất nét trẻ thơ. Tiếng nhạc sập sình phát ra từ chiếc loa cũ kỹ làm cho cái nóng giữa mùa hè thêm một ngạt. Từ căn phòng nhỏ của hai mẹ con, Hạ yên lặng nhìn ra ô cửa. Chiếc thuyền của cha đang úp ngược trên bãi cát, trơ vơ. Đằng kia những tấm lưới đã cũ mẹ mới vá vắt ngang cây sào. Đó là những gì còn lại của gia đình nàng sau trận bão lịch sử đó. Từ hôm nay nàng phải rời xa. Nhà trai tới rồi, ra đi con mẹ đến bên nàng. Bà run run ôm con dâu vào lòng, nước mắt lại trào ra trên gò má sạm đen. Hạ nhẹ nhàng bước ra, tiếng cười nói râm ran lắng xuống, họ bận nhìn cô dâu xinh đẹp. Sau lời phát biểu của họ nhà trai, cha đến bên nàng, dưng dưng nắm tay con dâu. Từ hôm nay, vợ chồng tôi xin được gửi con gái về với gia đình anh chị. Tôi chỉ mong sao ở bên đó nó cũng được thương như ở bên này, vậy là tôi mừng nói đến đó ông nghẹn lại. Bà Thêm đứng bên cạnh bật khóc tu tu. Ông Thêm quàng qua vai bà, xoa nhẹ nhàng. Nín đi, con hắn cười cho nói bà nhưng ông cũng rưng rưng. Ông kéo Hạ lại gần, cầm bàn tay nàng đặt vào tay mẹ chồng đang đứng bên cạnh. Từ lúc vào nhà làm lễ rước dâu, mẹ chồng Hạ vẫn ngồi yên, bà lặng lẽ nhìn ra cảnh đơn sơ. Ông bà Thêm trong bộ đồ ngày trọng đại trông càng hiền lành, chất phác. Bên cạnh cô con dâu hiền thục với chiếc áo dài hồng giản đơn, lòng bà ấm lại. Có lẽ con trai bà đã không chọn nhầm vợ, nhớ ngày con trai đưa Hạ về nhà ra mắt, biết nàng đã qua một đời chồng, Hạ về rồi bà dãy này. Giờ thì bà yên lòng, nắm bàn tay nhỏ bé của nàng trong tay. Từ nay con cũng là con của mẹ nói rồi bà quay sang vợ chồng ông Thêm anh chị cứ yên lòng để cháu về bên đó. Bà Thêm run run đeo vào tay Hạ chiếc nhẫn vàng đính hột ngọc. Ông Thêm lóng ngóng bên cạnh, tay chân cứ như thửa ra. Mẹ, cậu Bin chạy vào níu áo nàng mẹ ở nhà với con, đừng đi đâu, nước mắt cậu giàn giụa. Ông Thêm cuống quýt bế cậu ra ngoài, Hạ rưng rưng nhìn theo con trai. Đến giờ rước dâu, hai họ lục tục kéo đi, ra đến ngõ, Hạ quay lại nhìn căn nhà, nơi 6 năm qua nàng đã ở đó, hạnh phúc, đau thương, mất mát. 6 năm bao kỷ niệm với Đăng, với cha mẹ, với xóm trài. Mắt nàng nhòa đi. Bà Thêm đến bên con dâu. Đi đi con, nhà người ta chờ ngoài kia. Hạ luống cuống vén tà áo dài ra ngõ, chồng nàng đang đợi. Đoàn xe rước dâu lăn bánh, ông bà Thêm nhìn theo cho đến khi chiếc cuối cùng đi khuất, chỉ còn lại một lớp bụi mù. Quay sang bà Thêm còn ngẩn ngơ trông theo, ông nhẹ nhàng quàng tay qua vai ôm vợ vào lòng dỗ dành. Vô nhà thôi mình, còn cho thằng Bin ăn nữa, nó đang hờn. Bà Thêm sực tỉnh, nhưng vẫn còn tần ngần đứng trông theo làn khói bụi. Ngón tay gầy gầy vẫn vân vê tà áo dài nhăn nhúm, bà lẩm bẩm, về nhà người ta, lỡ có buồn thì về với mẹ, nghe con. Câu chuyện Sóng cũng bạc đầu là một chuyện nhân văn sâu sắc về tình cảm gia đình, tình yêu thương và sự hy sinh. Nó không chỉ là câu chuyện về việc Hạ đi lấy chồng, mà còn là về sự đau đớn, hy vọng và sự đồng cảm trong mỗi nhân vật. Câu chuyện tập trung vào mối quan hệ giữa Hạ và gia đình chồng. Hạ phải đối mặt với nỗi lo của mẹ chồng, ông chồng và cả con trai, nhưng cũng phải đối mặt với quyết định của mình. Những đoạn trích về sự hy sinh, tình thương của gia đình chồng đối với Hạ và sự đau đớn trong việc chia ly thể hiện sự đa chiều và sâu sắc của mối quan hệ gia đình. Bên cạnh đó, câu chuyện còn tập trung vào tình yêu và sự hy sinh của Hạ đối với chồng và con trai. Việc Hạ phải rời xa gia đình và xóm trài để bắt đầu một cuộc sống mới cũng là một thách thức lớn đối với cô.
Cuối câu chuyện, khi Hạ đi ra khỏi ngôi nhà của mình, sự nhận thức về việc bắt đầu một cuộc sống mới nhưng cũng đau lòng về việc phải chia ly được thể hiện rất chân thực và đầy cảm xúc. Vậy nên, mọi người hãy cùng bình luận về câu chuyện này và chia sẻ cảm xúc của mình.